Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ thử làm lam bằng dầu ở đầu đô nha. Đô mình học ở trên mạng nha. Đầu tiên đồ khuấy, đồ đựng, đồ gọi đô, muối ăn. Khi đồ đủ hết rồi chúng ta thấy khoan các bạn dùm. Đầu tiên chúng ta bắt đầu gọi ra. Cho lượng thì hết nha, mình sẽ cho hết lên. Đôi loại sẽ bóng đạp nên rất là mà mình không biết nó thành công không nữa, mình chưa làm nào mình không biết nó thành công không nha. Chúng ta sẽ cho muối vào. Phải lấy đồ vào. Mình sẽ đợi với nước đá nha. Nước đá.
Ram của chúng ta không thành rồi. Bạn đừng làm theo nha, cái kia là tiếng nhạc thôi.